Theo dõi tập mới ở XP nào sub 05. Chủ nhân, chúng ta đã bước chân vào ngọt ngào gia viên, bắt đầu. Số người thử luyện, 1 người, độ khó, 1 sao. Ta đã xuyên vào một cuốn tiểu thuyết mang tên Kinh dị giáng lâm. Thân phận chỉ là một nhân vật qua đường bình thường. Nhưng 3 ngày sau, thế giới này sẽ biến thành một cõi luyện ngục trần gian quỷ dị hoành hành. Người bình thường sẽ mà chẳng hề hay biết. Bị kéo vào các loại phó bản khác nhau. Cách duy nhất để sống sót chính là tuân thủ quy tắc. Vi phạm quy tắc sẽ bị trùng vấy bẩn. Đồ cúng tế sẽ không bị vấy bẩn, mà chỉ thuộc về kẻ đã đốt nó. Nói cách khác, từng món đồ cúng mà ta đốt lúc này, đợi khi thế giới quỷ dị giáng lâm, đều sẽ biến thành thứ có thể bảo vệ ta. Sao lại chẳng có chút manh mối nào thế này? Chẳng lẽ thực sự là giáng lâm trong chớp mắt sao? Kim Vũ, sắp thi cuối kỳ rồi sao cậu vẫn chưa đến trường? Không khỏe, tớ xin nghỉ vài ngày. Cậu bệnh nặng lắm à? Có cần tớ qua thăm cậu không? Đến không cần. Tiểu Điệp, ngày mai cuối tuần cậu tuyệt đối đừng ra ngoài đấy nhé. Cứ ở nhà ôn tập cho tốt. Nhất định phải khóa cửa cho kỹ. Sao tự nhiên cậu lại nói chuyện đáng sợ thế? Nếu môi trường xung quanh cậu đột nhiên thay đổi, hoặc nhìn thấy những tờ giấy kỳ lạ, đừng coi đó là trò đùa dai. Hãy đi mua những món đồ thủ công bằng giấy. Nhà cửa, xe cộ, vàng mã gì cũng được. Mua mấy thứ đó làm gì? Châm 3 nén nhang, đốt đi coi như cầu may cho kỳ thi cuối kỳ đi. Cậu mê tín quá rồi đấy. Tiểu Điệp, hãy nhớ lấy 4 chữ. Là gì? Đến bình tĩnh, tỉ mỉ cẩn thận. Đây chẳng phải là 6 chữ sao? Còn câu cuối cùng nữa, đó là đừng dễ dàng tin tưởng bất cứ ai. Bớt chịu thiệt thòi đi. Thà tin là có còn hơn tin là không. Mình phải mua thêm một cuốn sách giáo khoa để đốt cho bản thân mới được. Đây là khuê mật tốt của nguyên chủ, cứu được thì cố mà cứu vậy. Nhưng mình chẳng thể giải thích nổi, đành nhắc nhở đến đây thôi. Cuốn tiểu thuyết kinh dị giáng lâm này chỉ nói cho tôi biết phải chuẩn bị thế nào trước khi mà thế tới. Còn sau khi giáng lâm rồi, quy tắc của mỗi phó bản lại hoàn toàn khác nhau. Chẳng có đáp án cố định nào cả, độ khó các phó bản bất đồng, số lượng người càng ít thì càng đơn giản. Nếu ở lại nhà, sẽ có ngày mùng 1 tháng 3, xác suất bước vào phó bản ngọt ngào gia viên. Đối với người mới vừa bước chân vào thế giới quỷ dị, đây là phó bản giai đoạn đầu thích hợp nhất để sinh tồn. Ra ngoài thì tỷ lệ tử vong còn cao hơn. Một cọc 18.000, 5 vạn, số tiền vô hạn. Cảm giác có tiền thế này thật là sướng. Đồ mình tự đốt cho mình mà cũng phải thu phí cơ à? Được. Ngân hàng âm phủ cũng thu phí dịch vụ cơ đấy. Năng lực của cô là gì? Tôi tên là Song Hỷ. Khi còn sống là một tiểu nha hoàn trong gia đình quyền quý. Ngươi là chủ nhân của tôi sẽ không làm tổn thương ngài. Ngài có thể tin tưởng lời tôi nói. Nhưng phán đoán của tôi chưa chắc đã chính xác. Cô có thể bảo vệ tôi không? Tôi sẽ cố gắng hết sức. Nhưng ở lãnh địa của những con quỷ khác, tôi rất yếu ớt. Ngươi có làm hại người sống không? Nếu chủ nhân ra lệnh. Quỷ dị mà cũng có tình cảm sao? Chắc là không. Nhưng tấm thẻ này cô có nhận ra không? Không phải cô không có tình cảm sao? Tôi không hiểu rõ công dụng của chúng. Thế vừa rồi cô đang kinh ngạc cái gì? Tôi chỉ biết một người mà kiểm soát nhiều quỷ dị như vậy. Rất lợi hại. Cô có biết quy tắc của chính mình không? Thẻ công bằng vỡ rồi thì quy tắc mới có hiệu lực. Được.
Nghiêm. Chủ nhân, chúng ta đã bước chân vào ngọt ngào gia viên, bắt đầu. Số người thử luyện, 1 người. Độ khó, 1 sao.